Trong phần 1, mình đã giới thiệu với các bạn về kinh nghiệm để setup một chiếc bể thủy sinh với ngân sách khoảng 15 triệu. Video lần này mình sẽ giới thiệu chi tiết hơn về chiếc bể này, đồng thời hướng dẫn các bạn về những kinh nghiệm của bản thân về việc chăm sóc và giúp cho bể thủy sinh phát triển. Mời các bạn cùng theo dõi. Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Green Happiness. Và hôm nay mình sẽ tiếp tục giới thiệu với các bạn về chiếc bể thủy sinh với ngân sách 15 triệu của mình. Và đây là chiếc bể của mình đã được 1 tháng tuổi và như các bạn thấy kết quả. Hôm nay thì mình cũng sẽ tiếp tục chia sẻ với các bạn về quá trình lần trước đã là set cái bể rồi, thì bây giờ sẽ là chăm sóc nó. Về chế độ chiếu sáng thì như các bạn thấy đấy, chiếc đèn này của mình ban đầu mình sử dụng một cái bóng đèn metan treo ở phía bên trên. Thực ra là mình ngay từ ban đầu chỉ là dùng tạm thôi, lúc đó là cái đèn mình muốn mua thì nó chưa có về. Còn bây giờ thì đã có đèn rồi. Và vì thế là sau khoảng 1 tuần sau khi mà set cái bể đấy xong là mình đã tiến hành thay chiếc đèn mới vào. Và như các bạn thấy, xin giới thiệu ở đây, đó là chiếc đèn Chirot WRGB2. Và mình đã sử dụng nó trong suốt khoảng thời gian 3 tuần tiếp theo của chiếc bể thủy sinh này. Đèn Chirot WRGB phiên bản thứ 2 hiện nay đang được phân phối và bảo hành chính hãng bởi Vũ Aqua. Thông tin chi tiết về sản phẩm thì mình đã để trong đường link đính kèm trong phần mô tả, các bạn có thể xem ở bên dưới. Đây là một loại đèn LED công nghệ mới và nó được bán kèm theo cáp treo để có thể treo lên giá treo đèn. Trông rất hiện đại phải không hả các bạn? Về tính năng, để sử dụng chiếc đèn này các bạn cần phải tải ứng dụng My Chirot của hãng. Chúng ta có cả trên nền tảng Android và trên nền tảng của iOS. Khi mà sử dụng app Chirot này thì các bạn sẽ thấy chúng ta cần phải đăng nhập bằng email của chúng ta. Và sau đó thì chúng ta có thể thấy rất nhiều các cái ứng dụng, rất nhiều các cái hiệu chỉnh. Chúng ta có thể chỉnh màu sắc theo sắc đỏ, sắc xanh này. Và thậm chí chúng ta có thể chỉnh theo nhiệt độ màu, độ Kelvin ở đây nữa. Và ngoài ra, điều mà mình thích nhất đó là chế độ Quick Set của nó. Chúng ta có thể điều chỉnh về thời gian chiếu sáng, thời gian mà ánh sáng ở mức cao điểm nhất bằng hệ thống Quick Set như thế này. Các bạn có thể thấy mình thiết lập chế độ thời gian chiếu sáng khoảng 12 tiếng mỗi một ngày. Đèn của mình sẽ bắt đầu bật vào lúc 9 giờ sáng. Sau đó thì mình sẽ thiết lập khoảng thời gian chiếu sáng là xuyên suốt 12 tiếng đồng hồ. Mình điều chỉnh để 3 tiếng đầu tiên và 3 tiếng cuối cùng của chu trình 12 giờ là ánh sáng yếu, và sau đó ánh sáng sẽ lên mức cao nhất vào khoảng 6 tiếng ở giữa. Các bạn có thể điều chỉnh màu sắc ánh sáng, cường độ chiếu sáng và thời gian chiếu sáng để phù hợp với phong cách chơi và loại cây thủy sinh mà bạn trồng ở trong bể. Về chế độ thay nước thì đương nhiên rồi, mình đã từng nhấn mạnh với các bạn rất nhiều, đó là khi mà mình mới set một chiếc bể thủy sinh thì trong giai đoạn đầu đó là dinh dưỡng của nền nhả ra rất là nhiều. Và khi đó thì những loại cây thủy sinh nó đang trong quá trình thích nghi và phát triển. Đặc biệt với chiếc bể này của mình thì mình nghĩ rằng là chăm sóc nó cũng không hề dễ chút nào cả, bởi vì là
mình dành phần lớn khoảng 3/4 cái khoảng không gian của bể là dành cho rêu, dương xỉ và những loại cây phát triển chậm. Chỉ có khoảng 1/3 phía sau hậu cảnh thì là dành cho những loại cây mà phát triển mạnh, hấp thụ nhiều dinh dưỡng, ví dụ như là họ nhà vế ốc chẳng hạn. Và vì thế là trong thời gian đầu bể của mình đã bị dính tảo nâu này, rồi là lên cả rêu tóc nữa. Mình cũng phải loay hoay và cũng rất là vất vả để xử lý nó. Về chế độ thay nước thì mình đã từng khuyên các bạn rồi, đó là trong tuần đầu tiên thì mỗi một ngày mình sẽ thay khoảng tầm 30% nước trong tuần đầu tiên. Và những tuần tiếp theo thì mình sẽ bắt đầu giảm dần, cách 2 ngày, cách 3 ngày. Và tất nhiên rồi, mình vừa thay nước và mình vừa phải theo dõi cái quá trình phát triển. Nếu mà mình thấy rằng bể mọi thứ lên rất là ok này, rêu hại không phát triển này, thì khi đó mình có thể giảm dần cái tần suất thay nước đi. Và nhiều người nói là thế nếu mà cứ thay nước liên tục mãi thì có ổn hay không, thì mình cũng lại nhấn mạnh với các bạn luôn, đó là nếu chúng ta cứ thay nước nhiều liên tục thì cũng không phải là cái hay đâu. Bởi vì là thứ nhất là môi trường nước bên ngoài khi mà cấp vào bên trong bể các bạn, chắc chắn nó sẽ tạo nên sự xáo trộn. Và bể sinh của chúng ta cần sự ổn định. Chẳng qua giai đoạn đầu là giai đoạn mà chúng ta phải tạm thời hy sinh cái sự ổn định để giảm thiểu cái rủi ro bể sinh các bạn bị nhiễm rêu hại. Đó là cách chúng ta phải đánh đổi. Còn sau khi bể của chúng ta đã phát triển, đã cycle xong, chu trình nitơ đã ổn rồi á, thì mình nghĩ rằng khoảng 1 đến 2 tháng sau đó thì các bạn sẽ thay nước rất là ít thôi. Một trong những vấn đề mà có thể nhiều bạn sẽ quan tâm, và thay vì việc là mình chia sẻ với từng cá nhân thì mình cũng sẽ làm thêm ở trong video lần này, đó là cách mà mình sẽ vệ sinh cho bể. Bởi vì khi mà các bạn thấy mình sử dụng Mossball cho chiếc bể này và gắn loại rêu cầu này, rêu bóng này lên trên lũa, thì nhiều bạn cũng bảo là trông Mossball nó rất là đẹp, nó như là nhung ấy. Nhưng mà có điều là chính vì vậy nên nó bám bẩn kinh khủng. Vậy thì làm nào để vệ sinh được? Lúc mà các bạn thay nước các bạn thấy bẩn quá, rất nhiều là cặn này, phân cá này đọng ở trên đó. Vậy thì làm thế nào? Thì hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn về giải pháp của mình. Thực ra cũng không quá là phức tạp đâu, nhưng mà cũng đòi hỏi các bạn cũng phải dành một chút thời gian. Đó là chúng ta có thể sử dụng một cái máy sủi như thế này. Các bạn có thể dễ dàng mua được một cái máy sủi khí oxy này ở bất cứ một cái tiệm cá cảnh nào. Và chúng ta sẽ dùng một cái dây sủi như thế này để làm gì ạ? Để sau đó thì chúng ta sẽ bật chế độ sủi lên. Và khi mà bong bóng khí được đẩy ra đây thì chúng ta sẽ dùng cái dây sủi này, chúng ta dí vào trong những cái phần rêu, những cái phần kẽ lá cây của chúng ta, thì cái bong bóng khí thổi ra nó sẽ đẩy hết cái bụi bẩn đi. Và sau đó chúng ta sẽ kết hợp với việc sử dụng một cái ống tiêu. Mình thường hay dùng cái ống tiêu nhỏ để hút nước ra, và như vậy là mình sẽ dà vào những cái phần mà mình thấy rằng là bụi nó bị thổi tung ra nhiều, thì mình sẽ dà vào đấy để mình hút nó sạch. Thế tại sao mình dùng cái ống tiêu nhỏ nhỏ như này thôi? Bởi vì là các bạn biết rằng bể của mình thì nó cũng không phải là bể lớn lắm. Nếu bây giờ mình dùng một cái ống thay nước phi 16 hoặc thậm chí là phi 20 chẳng hạn, thì có khi chưa hút kịp được mấy thì nó đã hút quá cái số lượng nước mình cần thay rồi. Và vì thế mình dùng cái ống nhỏ này thay sẽ hơi mất thời gian một chút, nhưng bù lại là lượng nước mình hút ra nó không quá nhiều. Và như vậy thì khi mà mình cấp nước vào thì nó không làm xáo trộn, ảnh hưởng nhiều đến chiếc bể sinh của mình. Mỗi một lần thay nước thì mình thay khoảng 30% nước ở trong bể. Với phương pháp sử dụng dây sủi để làm vệ sinh các cái phần rêu và cây thủy sinh ở trong bể như thế này, thì mình thường áp dụng là 1 tuần 1 lần, chứ không cần thiết là lần nào thay nước các bạn cũng phải làm đâu. Đây là phương pháp cũng khá là mất thời gian. Khi thay nước và vệ sinh bể, chúng ta đừng quên là cắt tỉa những lá cây thủy sinh già hoặc đã bị nhiễm rêu hại. Không thể không nhắc tới các chiến binh diệt rêu như là cán rêu bút chì này, hoặc là tép ăn rêu. Đây là loại tép mũi đỏ mà mình mua ở Brother Concept. Ngoài ra thì mình có thể để bèo nhật ở trên mặt nước vào những vùng mà mình không cần ánh sáng chiếu vào. Bèo nhật sẽ phát triển bộ rễ xuống phía dưới và hút các chất dinh dưỡng dư thừa. Thế còn vấn đề ngân sách thì thú thực với các bạn rằng 15 triệu là một con số để chúng ta để tham khảo. Với những bạn mà có điều kiện hơn thì chúng ta có thể up
cho những cái phần đồ thiết bị của mình nó xịn hơn này, đồ hiệu thì tất nhiên là giá trị của nó sẽ cao hơn rất là nhiều. Trên hội nhóm mà mình đang chơi á, thì có những anh, có những bạn, các bạn ấy có những chiếc bể thủy sinh với ngân sách lên tới cả 100 triệu. Và tất nhiên rồi, cũng giống như là chiếc áo này mình đang mặc có giá chỉ vài trăm nghìn, trong khi đó có những người mặc chiếc áo vài chục, vài trăm triệu, đó là chuyện rất bình thường. Vì thế mình nghĩ rằng chúng ta không nên phán xét về vấn đề giá cả. Nếu có điều kiện chúng ta xài đồ hiệu, chúng ta dùng đồ tốt thì tất nhiên cái mức chi phí chúng ta phải bỏ ra rất là lớn. Nhưng mà có điều là nếu với những bạn mà điều kiện chúng ta chưa cho phép, và chúng ta mới trải nghiệm, chúng ta đang đắn đo, chúng ta đang lăn tăn, thì chúng ta cũng chẳng có gì mà chúng ta phải suy nghĩ nhiều cả. Bởi vì là ví dụ như các bạn thấy là 15 triệu là ngân sách, chúng ta có thể hoàn toàn điều chỉnh được. Đây là chiếc đèn mà các bạn thấy, đó là chiếc đèn Chirot WRGB2, cũng là một loại đèn LED công nghệ mới. Giá của nó là khoảng, hình như là rơi vào tầm khoảng 3,6 triệu đó. Nhưng nếu mà các bạn mua những loại đèn kiểu như là bóng đèn ODC, bóng T5HO thì giá của nó chỉ có vài trăm ngàn. Và như vậy thì ngân sách của chúng ta có thể thay đổi rất nhiều. Hoặc là các bạn thấy rằng trong ngân sách 15 triệu đó thì mình thấy rằng chi phí cho bể này, ví dụ như chiếc bể này của mình là bể kính siêu trong 5 mặt chẳng hạn, thì chúng ta hoàn toàn có thể sử dụng kính Việt Nhật, chúng ta sẽ lại tiếp tục cắt giảm chi phí. Chân thì thay vì không dùng chân gỗ này, không dùng chân MDF thì chúng ta có thể sử dụng chân bằng sắt hộp, thì các bạn lại tiếp tục giảm đi được khoản ngân sách nữa. Hay là sử dụng các cái bố cục cây thủy sinh đơn giản thôi, chơi theo phong cách Hà Lan, thì mình cam đoan với các bạn rằng chúng ta hoàn toàn vẫn có thể có được bể thủy sinh mà ngân sách của chúng ta có thể giảm đi được rất nhiều. Mình áng chừng nó chỉ bằng khoảng 2/3 con số, khoảng 15 triệu là các bạn đã có thể chơi thủy sinh ổn được rồi. Với một chiếc bể kích thước 90, 45 cm như thế này thì mình thường phân bổ ngân sách dành ra khoảng 10 triệu để mua các thiết bị phần cứng như là đèn này, bể kính này, chân bể, thiết bị máy lọc. Dành ra khoảng 2 triệu để đầu tư cho phần bố cục, đó là lũa, đá, phân nền. Còn khoảng 3 triệu để sử dụng mua cây thủy sinh và thêm một vài trăm nghìn để mua các loại cá tép trong bể nữa. Các bạn có thể tham khảo thông tin chi tiết mình để dưới phần mô tả để biết thêm về những sản phẩm mình sử dụng. Hiện tại như chiếc bể của mình, nhiệt độ đang dao động khoảng tầm 27 đến 28 độ C. Để đảm bảo lượng CO2 dồi dào thì mình cũng bật CO2 chạy cả ngày. Đến đây thì video của mình xin phép được kết thúc rồi. Cảm ơn các bạn đã chú ý theo dõi và ủng hộ Green Happiness trong thời gian vừa qua. Hy vọng rằng với video lần này thì mình cũng sẽ góp phần chia sẻ và giúp ích được cho các bạn trong thú chơi thủy sinh, để chúng ta có thể cùng nhau có được những chiếc bể thủy sinh đẹp tuyệt vời. Cảm ơn các bạn rất nhiều và đừng quên đăng ký kênh để ủng hộ cho mình nhé. Hẹn gặp lại các bạn trong những video sắp tới. Xin chào tạm biệt.